Vâng, xin kính chào quý vị và các bạn. Cảm ơn quý vị và các bạn đã bớt chút thời gian quan tâm cũng như theo dõi kênh TV của Nhân Long Audio. Vâng, clip ngày hôm nay em xin giới thiệu đến quý vị và các bạn một cặp loa rất là cao to đến từ thương hiệu JBL. Đó là cặp loa JBL L222 Disco. Đây là cái từ viết disco, đó là từ viết tắt của Vũ Trường, rồi là điệu nhảy disco. Đây là những điệu nhảy mà rất là nổi tiếng. Cặp loa này thì chơi đa thể loại nhạc, từ nhạc bolero hay là nhạc sàn, thậm chí hát karaoke cũng rất là tuyệt vời. Cặp loa L22 Disco này với cái kích thước thùng rất là to cao, phù hợp với nhiều cái không gian nhà rộng. Bác nào mà nhà rộng thì nên kê những cặp này thì rất là tuyệt vời. Kích thước thùng của con này với cái chiều cao của nó là lên đến 1m12 cm đó, chiều cao rất là lý tưởng cho những cái không gian nhà rộng. Em giới thiệu qua cho các bác cùng biết là cặp loa L22 Disco này với thiết kế là một bát điện 30 cm màng trắng và gân gải vải mút, bát điện 30 cm màng trắng và gân vải mút. Những cái dòng loa JBL là thường là bát màng giấy nhé. Và bên dưới sử dụng một cái bát cộng hưởng 40 cm, bát cộng hưởng 40 cm và gân mút. Những cái bát cộng hưởng này có cái khả năng hỗ trợ cái giải trầm cho nó tốt hơn, và những cái không gian nhà rộng thì cần thiết những cái cặp mà những cái cặp loa bát cộng hưởng này thì nó sẽ cho một cái chất âm rất là tuyệt vời. Và bên trên sử dụng một cái chép còi và một chung kẹt đó. Cặp loa là mà cái thể tích thùng rất là to, và cái giá thì nó rất là hợp lý. Bởi vì tại sao những dòng này nó không bị tăng giá là bởi vì là những cặp loa này thì rất ít bác chơi, nên là cái giá lúc nào nó cũng giữ ở cái mức giá. Và cái em sẽ quay cái thùng cho các bác cùng trải nghiệm. Đó, các bác nhìn nào. Bốn xung quanh là sử dụng thùng gỗ lạng rất đẹp. Đó, cặp loa này thì nếu mà bác nào mà chơi đa năng, đa thể loại nhạc thì không thể tuyệt vời hơn khi sử dụng cặp loa này. Đây là phía sau của cặp loa. Đó, đây là bên trên là có hai cái tính cái chỉnh mic và chỉnh chép. Đó, hai tính chỉnh mic và chép. Đó, và bên dưới sử dụng cầu loa. Đây là cầu loa của đặc trưng của JBL. Và phía sau là đây là cái phần này, nó là cái phần bảng phân tần các bác nhá, phân tần. Đó. Cặp loa thì rất là tuyệt vời. Và cái cặp loa JBL L22 Disco này em đang bán với giá là 63 triệu. Đó. Cặp loa đa năng. Các bác nhà rộng thì không nên bỏ qua cặp này. Và em sẽ giới thiệu thêm để các bác biết được cái mức độ đẹp của cặp loa bên này. Đó. Loa thì đẹp xuất sắc các bác nhé, loa đẹp xuất sắc. Đây, phía hông của thùng. Đó. Cặp loa này đứng ngang tới vai em đây, ngang tới vai, tính ở chân. Đó, đây là phía sau, rất là đẹp. Đó. Cặp loa này thì chơi rất là đa năng. Loa JBL thì các bác cũng đã biết rồi, đây là một trong những cái thương hiệu hàng đầu của Mỹ. Và ở Việt Nam mình thì với những cái không gian ở Việt Nam rất là rộng, nên là những cái cặp loa này thì nó là cái sự trải nghiệm rất là tuyệt vời. Và bây giờ em sẽ đưa máy lại gần hơn và giới thiệu gần lại để các bác cùng trải nghiệm thêm về cái mức độ đẹp của cặp loa này. Đó. Đây. Đường loa rất là đẹp nha các bác nhé. Đây. Cái này toàn bộ là bằng gang hết này. Đó, bằng gang. Đây là một còi gang L22 Disco. Và con này lại đặc biệt cái là con này đặc biệt cái là series này. Xem nào. Con này lại đặc biệt cái là series liền kề các bác nhé. Đấy, cặp loa series liền kề rất là tuyệt vời. Bên dưới đây loa sử dụng một bát điện 30 cm. Đó, con này bát 35 thì đúng hơn. Đó, bát 35 cm đúng hơn. Đó, sử dụng một rốn giấy và
màng giấy và những dòng loa L22 này thì là hãng phủ thêm một cái lớp sơn bên ngoài đó, để bảo vệ cho cái giải cho cái màng bát đánh tốt hơn, đánh rất là uy lực. Và đây bên này loa rất là đẹp, và bên dưới nó là cái bát cộng hưởng này. Bát cộng hưởng này thì nó có tác dụng là nó hỗ trợ cái giải trầm đó, hỗ trợ giải trầm. Với những không gian nhà rộng thì những cái đôi loa này thì nó đánh thì rất là căng, rất là mềm, rất căng. À, những đôi loa này thì hát karaoke thì rất là tuyệt vời rồi. Vâng, video clip đến đây em xin dừng và hẹn gặp lại các bác trong các video tiếp theo. Một lần nữa em xin nhắc lại cái giá của đôi loa JBL L22 Disco này, series liền kề này, giá là em đang bán với giá 63 triệu. Các bác có nhu cầu xin liên hệ, em xin cảm ơn và hẹn gặp lại.